Bạn mua một lốt cổ phiếu Nvidia ở mức giá 1.000 đô và tối nay thì sẽ có thông báo là công ty sẽ chia tách cổ phiếu theo tỷ lệ là 1/10. Sáng hôm sau, bạn mở tài khoản ra và thấy chỉ còn 100 đô. Trong khoảnh khắc đó thì điều đầu tiên xuất hiện trong đầu của các trader, hầu hết đều đang nghĩ rằng mình vừa mất 90% tài sản. Nhưng nếu như bạn đang giao dịch cổ phiếu CFD trên Internet thì sự thật là tài khoản của bạn không hề bốc hơi và điều thay đổi chỉ là các con số hiển thị giá giảm nhưng cấu trúc vị thế được điều chỉnh để giữ nguyên tổng giá trị. Trong video này chúng ta sẽ đi sâu vào bản chất của cổ phiếu CFD, cơ chế xử lý chia tách cổ phiếu trên Internet và quan trọng hơn là cách một trader chuyên nghiệp nhìn nhận sự kiện này. Đây là channel X Trading, nơi cung cấp những thông tin hữu ích nhất về hoạt động trading trên sàn Xnet. X Trading là đối tác phát triển hàng đầu của Xnet tại Việt Nam. Nếu bạn là người mới đến với X Trading, hãy bấm vào nút đăng ký kênh để có thể nhận được những video mới nhất mà X Trading phát hành. Nếu có thắc mắc nào, hãy để lại bình luận bên dưới video này. Team X Trading sẽ giải đáp bạn trong thời gian sớm nhất. Hướng dẫn đăng ký tài khoản và các thông tin update mới nhất về sàn Xnet chúng tôi có để trong phần mô tả và bình luận ghim của video. Ngoài channel mà bạn đang tìm hiểu, bạn có thể truy cập vào website của kênh X Trading để tìm hiểu những thông tin về sàn Xnet. Đường link của website tôi có để trong phần bình luận ghim hoặc trong phần mô tả của. Vậy thì bản chất của Stop Split là gì? Chia tách cổ phiếu không phải là phép màu làm tăng giá trị doanh nghiệp, nó cũng không phải là sự kiện làm cổ phiếu rẻ đi theo kinh tế. Về bản chất đó là một điều chỉnh cấu trúc vốn. Khi một công ty như Nvidia, Apple hay là Tesla quyết định tách cổ phiếu thì họ đang làm một việc rất là đơn giản là tăng số lượng cổ phiếu lưu hành, giảm mỗi cổ phiếu theo đúng tỷ lệ. Ví dụ 10/1 là một cổ phiếu cũ sẽ bằng 10 cổ phiếu mới, giá trị sẽ từ 1.000 đô giảm xuống còn 100 đô. Tổng vốn ở thị trường không đổi, giá trị doanh nghiệp không đổi, chỉ có cách phân tách miếng bánh ra thay đổi. Mục tiêu quan trọng này là làm cổ phiếu trở nên dễ tiếp cận hơn về mặt tâm lý, tăng thanh khoản và thu hút nhà đầu tư nhỏ lẻ. Đó là câu chuyện cổ phiếu cơ sở. Nhưng mà khi bạn giao dịch cổ phiếu trên CFD thì bạn không sở hữu cổ phiếu vật lý. Bạn chỉ đang giao dịch biến động giá của tài sản cơ sở. Vì vậy câu hỏi quan trọng là khi cổ phiếu cơ sở thay đổi cấu trúc giá thì CFD sẽ như thế nào? Thì chúng ta sẽ cùng tiếp tục tìm hiểu trong phần tiếp theo. Nguyên tắc cốt lõi khi mà chia tách xảy ra là tổng giá trị vị thế và equity sẽ được giữ nguyên. Và hãy quay về ví dụ ban đầu. Trước khi tách thì bạn buy một lốt ở giá 1.000 đô. Giả sử một lốt tương đương với 100 cổ phiếu thì tổng vị thế sẽ bằng 100.000 đô. Sau khi tách 10/1 thì hệ thống sẽ tự điều chỉnh rằng giá mở cửa giảm xuống 100 đô và khối lượng tăng từ một lốt lên 10 lốt và tổng giá trị vị thế vẫn là 100.000 đô. Điều này có nghĩa là giá giảm 10 lần, khối lượng tăng 10 lần, phép nhân phía sau không thay đổi, lãi lỗ đang có trước đó vẫn giữ nguyên và equity không thay đổi mà trên thực tế không biến động bất thường. Vì vậy, cái bạn thấy trên màn hình là sự thay đổi về hình thức, không phải là sự thay đổi về giá trị. Và đây chính là một điểm quan trọng mà trader cần hiểu khi mà giao dịch cổ phiếu CFD trên Internet. Sàn không tự ý chỉnh sửa tài khoản của bạn, họ chỉ đang đồng bộ vị thế theo cấu trúc mới của tài sản cơ sở mà thôi. Vậy thì vì sao lịch sử giao dịch có thể thay đổi? Nhiều trader sau ngày chia tách mở lịch sử giao dịch và thấy lệnh cũ bị đóng, lệnh mới được mở hoặc xuất hiện một dòng là adjustment. Điều này dễ tạo cảm giác bất an, nhưng thực tế đó chỉ là cách hệ thống kế toán ghi nhận việc điều chỉnh kỹ thuật. Hãy hiểu rằng khi cấu trúc tài sản thay đổi, hệ thống cần một điểm cắt để đồng bộ dữ liệu. Đó không phải là hành vi can thiệp vào lợi nhuận của bạn. Trader chuyên nghiệp không nhìn vào hình thức hiển thị mà họ sẽ nhìn vào tổng giá trị của tài khoản. Vậy những rủi ro thật sự khi giao dịch cổ phiếu CFD trước ngày chia tách là gì? Mặc dù cơ chế bảo toàn vốn rất là rõ ràng, nhưng có những yếu tố bạn phải chủ động kiểm soát. Lệnh chờ TB và SL, đây là nơi rủi ro thật sự. Nếu bạn có buy limit, sell stop hoặc là SLTB đặt sẵn, thì sau khi chia tách, giá đã không còn ý nghĩa. Thông thường thì để bảo vệ trader, hệ thống sẽ hủy lệnh chờ và xóa SLTB. Điều này giúp tránh việc bị kích hoạt sai do biến đổi giá đột ngột. Đồng thời, điều đó cũng có thể tạo nên một khoản rủi ro là bạn có thể đang giữ vị thế mà không có stop loss. Vì vậy, sau khi chia tách hoàn tất thì việc đầu tiên cần làm là kiểm tra lại toàn bộ cấu trúc quản trị rủi ro nhé. Thứ hai là tâm lý đòn bẩy. Về mặt kỹ thuật thì tổng margin không thay đổi, nhưng về mặt tâm lý thì việc thấy khối lượng từ 1 lót lên 10 lót có thể khiến bạn có cảm giác như mình đang gánh vị thế lớn hơn. Thực tế không phải như vậy, điều thay đổi chỉ là cách đơn vị được tính, giống như bạn đổi từ cm sang là mét, con số lớn hơn nhưng chiều dài không thay đổi. Hiểu rõ điều này giúp bạn không đưa ra quyết định đóng lệnh chỉ vì sợ hãi. Thứ ba là thanh khoản và biến động sau khi mình chia tách. Trong trường hợp sau chia tách, cổ phiếu có xu hướng biến động mạnh hơn do nhà đầu tư nhỏ lẻ tham gia nhiều, khối lượng giao dịch tăng, hiệu ứng truyền thông.
Vì vậy, nếu như bạn đang giao dịch cổ phiếu CFD thì hãy chuẩn bị cho khả năng biến động giá rộng hơn trong ngắn hạn. Lịch sử đã cho thấy nhiều cổ phiếu sau khi chia tách thường có xu hướng tăng trong trung hạn, chủ yếu do tâm lý tích cực. Tuy nhiên, điều này không phải là quy luật tuyệt đối. Và điều quan trọng hơn, bạn hiểu rõ cơ chế cổ phiếu của CFD, bạn biết tài khoản mình không bị bốc hơi và bạn đưa ra quyết định dựa trên phân tích, không dựa trên cú sốc khi mà thị trường thấy giá giảm 90%. Tóm lại thì chia tách cổ phiếu không làm bạn giàu lên, cũng không làm bạn nghèo đi. Với cổ phiếu CFD trên Xnet thì đó chỉ là một sự điều chỉnh kỹ thuật nhằm đồng bộ với cổ phiếu cơ sở và bảo toàn equity. Khi bạn hiểu cơ chế, bạn không hoảng loạn. Khi bạn không hoảng loạn thì bạn sẽ không đưa ra quyết định sai. Nếu như bạn đang nắm giữ mã cổ phiếu nào chuẩn bị chia tách thì hãy để lại bình luận. Mình sẽ giúp bạn phân tích cấu trúc sự kiện và cách chuẩn bị vị thế an toàn nhất. Trên đây là toàn bộ nội dung của mình chia sẻ về việc phân tách cổ phiếu. Cảm ơn các bạn đã theo dõi đến cuối video. Hẹn gặp lại các bạn trong những video chia sẻ tiếp theo của kênh eTrading nhé.